Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Khi nói về Argentina, chắc bạn sẽ nghĩ ngay đến vùng đất gắn liền với lịch sử bóng đá lâu đời. Sự nhanh nhẹn ở đôi chân của các cầu thủ đã tạo nên một bóng đá Argentina đáng kinh ngạc. Hay xứ sở của điệu tango mang một nét đẹp quyến rũ hiếm thấy. Cũng có thể là một ly rượu vang đỏ Malbec, một miếng thịt bò nướng thơm ngon. Nói tóm lại, tất cả những đặc điểm của đất nước này sẽ khiến bạn phải thán phục. Tuy nhiên, tại đất nước xinh đẹp này còn nhiều điều thú vị hơn nữa. Thậm chí có thể khiến bạn sốc với những điều rất khó tin nhưng có thật. Và những điều kỳ lạ đó là gì? Chúng ta hãy cùng khám phá trong video hôm nay. 15 điều kỳ lạ chỉ thấy ở Argentina. 15. Hội râu dài. Cạo râu là cách giúp phần đông đàn ông trở nên tự tin hơn với khuôn mặt của mình. Tuy nhiên thì cũng có số ít người làm điều ngược lại. Họ thích để râu không chỉ thể hiện sự nam tính mà còn là quan niệm về thẩm mỹ và trở thành nét văn hóa rất riêng. Tại Argentina có một hội khá là thú vị vì tất cả thành viên đều có râu dài. Tuy anh nào anh ấy trong bặm trợn là vậy thôi, nhưng họ là những người tốt bụng, hay giúp đỡ những người vô gia cư tại thủ đô Buenos Aires bằng việc phân phát quần áo và thức ăn cho họ vào thứ Tư hàng tuần. Bởi vậy mới nói là đừng đánh giá ai qua vẻ bề ngoài nhé các bạn. 14. Cấm đặt tên con là Messi. Nghe có vẻ như chuyện đùa nhưng có thật đấy các bạn. Chúng ta đều biết Messi là cầu thủ bóng đá được yêu thích đến mức nào, nhất là tại quốc gia Argentina. Vào ngày sinh nhật lần thứ 35, Messi đã được dàn đồng ca gồm 5.000 trẻ em hát mừng sinh nhật. Ngay đến Tổng thống Argentina cũng phải giữ im lặng khi Messi nói với tài năng và độ nổi tiếng của mình nên có rất nhiều người đặt tên cho con mình là Messi. Kiểu như lấy vía đấy các bạn. Thế nhưng có một điều khá bất ngờ là tại quê nhà của Lionel Messi, thành phố Rosario đã ban lệnh cấm những đứa trẻ sinh ra ở đây đặt tên theo cựu tiền đạo của Barcelona nhằm tránh những phiền phức do việc trùng tên đem lại. Ngoài ra thì ở một số vùng khác như Rio Negro, nếu muốn đặt Messi làm tên đệm hay tên thường gọi cho con thì bạn phải xin được giấy phép của chính quyền địa phương. 13. Cẩm nang quyến rũ gái Nga. Năm 2018, World Cup được tổ chức tại Nga. Mà ai cũng biết, con gái Nga thì có khuôn mặt xinh đẹp và vóc dáng rất gợi cảm. Chính vì vậy mà Liên đoàn bóng đá Argentina đã chuẩn bị cho Messi và đồng đội một cuốn cẩm nang, không chỉ dành cho World Cup mà còn dùng để quyến rũ gái Nga. What? Ngoài những phần hữu ích như giới thiệu về văn hóa Nga, cách đi đứng, chào hỏi, cuốn cẩm nang còn nhận định các cô gái Nga rất đẹp và quyến rũ, nên đàn ông khắp thế giới muốn làm quen và ngủ với họ. Chính vì thế, còn phải biết cách làm sao để tán tỉnh một cô gái Nga. Không biết là các anh chàng đội tuyển Argentina khi ấy có tán đổ cô nàng Nga nào không? Nhưng cuốn cẩm nang này thì đã vấp phải phản ứng mạnh mẽ của dư luận. Liên đoàn bóng đá Argentina sau đó đã ra thông báo xin lỗi và thu hồi các cuốn sổ tay đã phát hành. 12. Đổi giới tính để nghỉ hưu sớm. Năm 2010, Thượng viện Argentina đã bỏ phiếu thông qua dự luật cho phép hôn nhân đồng giới, khiến Argentina trở thành quốc gia châu Mỹ Latin đầu tiên hợp pháp hóa điều này. Nên chuyện chuyển giới rất bình thường ở đây. Nhưng bạn có tin nổi không? Tại quốc gia Nam Mỹ này đã diễn ra một câu chuyện hy hữu khi một người đàn ông quyết định chuyển giới chỉ để được nghỉ hưu sớm. Người đàn ông đã đổi tên, đổi giới tính thành nữ. Tuy nhiên nó lại không được chấp thuận vì chính quyền nơi đây cho rằng ông ta lách luật, lợi dụng lỗ hổng hành chính cho mục đích riêng của mình là nghỉ hưu sớm. 11. Ôm hôn chào hỏi. Gặp nhau chào cũng ôm và hôn, tạm biệt cũng ôm và hôn. Điều này thể hiện sự thân mật và hiếu khách của người Argentina. Nếu là người châu Á, vào lần đầu gặp nhau, chúng ta thường chỉ chào hỏi bằng những cái bắt tay, cúi chào hay thậm chí là ánh mắt, nụ cười. Nhưng với người dân phương Tây, đặc biệt là ở đất nước Argentina, để chào hỏi người khác, bạn sẽ phải hôn má phải và ôm nhẹ đối phương một cái. Nếu chỉ đơn thuần vẫy tay tạm biệt thì mọi người sẽ nghĩ rằng bạn là một kẻ lạnh lùng và thô lỗ. 10. Tuyết rơi vào mùa hè. Với chúng ta điều này tưởng chừng như vô lý, nhưng vì vị trí địa lý đặc thù nên tuyết rơi vào mùa hè ở Argentina trở thành một điều rất đặc biệt và không kém phần thú vị cho mấy bạn bè quốc tế.
Trong khi người dân ở các quốc gia Bắc bán cầu luôn oán giận ánh mặt trời gay gắt ở mùa hè, thì ở Argentina, người dân lại được tận hưởng cảm giác mùa đông mát mẻ, kéo dài từ tháng 6 đến tháng 8 hàng năm. Thậm chí là có cả những bông tuyết rơi vô cùng lãng mạn giữa mùa hè. Nhưng đôi khi có cả những trận bão tuyết siêu to khổng lồ, với lớp tuyết dày đặc đến nỗi làm tê liệt các trục đường lớn và gây ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của người dân. Chiến bị chuột khổng lồ xâm chiếm. Các bạn có thích ăn thịt chuột hay không? Hãy comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận nhé. Nếu ở Việt Nam, bình thường chúng ta đã phải hoảng hồn vì những con chuột cống to đùng, thế nhưng chúng chẳng là gì so với chuột lang ở nước Argentina. Nó không những là con chuột lớn nhất, mà còn là loài gặm nhấm lớn nhất thế giới. Tuổi trưởng thành, chúng nặng tới 60 kg, bằng cân nặng của một con cừu đấy nhé. Dù trông có vẻ hung tợn, thế nhưng loài vật này khá thân thiện và có thể được nuôi làm thú cưng. Tuy nhiên không hiểu vì sao gần đây, chúng lại bắt đầu xâm chiếm khu đô thị ở ngoại ô thủ đô Buenos Aires, nơi Delta. Chúng kéo đàn vào khu dân cư, phá hỏng các bãi cỏ được cắt tỉa cẩn thận, thậm chí cắn cả vật nuôi và gây tai nạn giao thông, khiến chính quyền ở đây không khỏi đau đầu. 8. Mọi người ai cũng có bác sĩ tâm lý cho riêng mình. Đất nước Argentina xinh đẹp, được coi là điểm đến hấp dẫn nhất Nam Mỹ, với điệu tango rực lửa, khung cảnh thiên nhiên và nền văn hóa với những đặc trưng độc đáo. Nên chắc chắn bạn sẽ cảm thấy sốc khi biết rằng Argentina có tỷ lệ nhà tâm thần, tâm lý học nhiều hơn bất cứ đâu trên thế giới. Theo Hiệp hội Phân tích Tâm lý Buenos Aires, Argentina có số lượng bác sĩ tâm lý trên bề quân đầu người nhiều hơn bất cứ quốc gia nào trên thế giới. Các nghiên cứu gần đây cho thấy có 145 nhà tâm lý học trên 100.000 cư dân, và mọi người ai cũng có bác sĩ tâm lý cho riêng mình. Bạn bè, đồng nghiệp bình luận về ý kiến của các bác sĩ tâm thần một cách tự nhiên như chuyện bình thường. 7. Telos. Argentina không chỉ có khách sạn, nhà trọ, mà khi đến đây, chắc bạn sẽ còn sốc hơn khi biết họ có cả nhà nghỉ tình yêu, thường được gọi là Telos. Đây là một dạng khách sạn mà bạn có thể làm bất cứ điều gì để thỏa mãn nhu cầu tâm sinh lý của mình. Các Telos có đủ tiện nghi và đáp ứng được mọi yêu cầu kỳ quái của mọi kiểu khách. Khách sạn được mở phục vụ 24/24 giờ và đón tiếp bất kỳ cặp đôi nào, kể cả những người đồng tính. Bạn có thể lựa chọn những khách sạn kiểu truyền thống hoặc những khách sạn phá cách với bồn tắm nóng và tường lắp gương. Nhiều nơi có dịch vụ phòng ăn cao cấp và hồ bơi riêng, hoặc bể sục cho bạn thỏa thích vui vẻ bên cạnh một nửa kia của mình. 6. Người lạ sẽ trả tiền vé xe buýt của bạn. Theo nhận xét của nhiều du khách, thì giá cả các phương tiện công cộng ở Argentina phải chăng nhiều hơn nước khác, mà người Argentina thì khá là thân thiện. Nên ngẫu nhiên họ sẽ trả tiền cho những người khác đi cùng chuyến xe với họ, nhưng lại không may hết tiền trong thẻ giao thông. Vì vậy, nếu có dịp check-in ở đất nước này mà bạn không có tín dụng trong thẻ, thì cũng yên tâm mà lên xe nhé. Các tài xế xe buýt sẽ không để ý việc này, và họ sẵn sàng chở bạn một cách bình thường nếu bạn đưa cho họ một vài peso. 5. Thị trấn ma. Từ một ngôi làng ven hồ sầm uất và náo nhiệt với 1.500 người, Villa Epecun chấm dứt sự sống của mình vào ngày 10 tháng 11 năm 1985 khi con đê ở hồ nước mặn bị vỡ đột ngột. Nước mặn chìm ngập khắp nơi, ăn mòn các tòa nhà, làm chết cây cối. Thế là từ một nơi nghỉ dưỡng sầm uất, Villa Epecun bị lãng quên. Điều khiến người ta khó hiểu là sau gần 37 năm biến mất, Villa Epecun lại lộ diện với khung cảnh tiêu điều, hoang tàn và buồn bã, khiến nơi đây được gọi là thị trấn ma. Nếu bạn thích ngắm cảnh sắc kỳ lạ, hãy đến đây vào ban ngày. Còn muốn thử thách lòng dũng cảm, hãy đến lúc hoàng hôn và ở lại đến khuya. Đi lang thang giữa những hàng cây không lá, len lỏi qua những bức tường trắng xám để trải nghiệm cảm giác rùng rợn, ma quái. Có bạn nào muốn trải nghiệm cảm giác này không nhỉ? 4. Thịt bò. Ở Việt Nam, nói thịt có lẽ hầu hết sẽ nói đến thịt lợn. Còn ở Argentina, nói đến thịt là họ nói đến thịt bò đấy. Argentina chính là thánh địa cho những người thích thịt bò, với giống bò Bambas, cách cắt thịt và bảo quản khác biệt. Không biết có bạn nào đã từng ăn thịt bò ở Argentina chưa nhỉ? Bò Argentina được nuôi thả tự nhiên, tự do đi lại trên những cánh đồng rộng lớn, từ đó giúp cho thịt bò ngon và đảm bảo chất lượng hàng đầu. Các mối quan hệ công việc, bạn bè, gia đình ở Argentina đều xoay quanh món bò nướng. Nếu các món bò Việt được ướp với nhiều loại nước sốt, gia vị, thì bò Argentina được nướng trực tiếp trên lửa than.
không cần tẩm ướp sốt hay các gia vị đặc biệt, chỉ cần thêm một chút muối, tiêu và dầu ô liu là đủ. Và người Argentina đặc biệt nướng thịt bò tái còn máu đỏ. 3. Trà yerba mate. Yerba mate là thức uống cực kỳ phổ biến ở Argentina. Nó đã tồn tại khoảng 5.000 năm. Loại trà này là di sản văn hóa của châu Mỹ nói chung, phổ biến tại các quốc gia Uruguay, Paraguay, Brazil. Riêng tại Argentina, trà yerba mate được mệnh danh là quốc ẩm. Đây cũng là đồ uống ưa thích của các ngôi sao bóng đá như Messi, Griezmann, Suarez. Lá trà khô được ngâm trong nước nóng, theo cách truyền thống trong một cái bầu và uống bằng ống hút bằng kim loại. Yerba mate tự hào có hương vị mạnh mẽ, một chút vị đắng được bao bọc bởi một hương vị rất đậm đà. Tùy thuộc vào quá trình sản xuất, yerba mate có thể có vị hơi ngọt đến hơi đắng. Nó được đánh giá là một trong những loại trà ngon nhất và đắt nhất thế giới. 2. Đảo con mắt. Được khám phá bởi nhà làm phim Sergio Nespiller và nhóm của ông khi họ đang nghiên cứu bối cảnh cho dự án phim của mình. Theo đo đạc, The Eye có đường kính khoảng 119 m. Nó giống như một chiếc đĩa tự xoay trên trục một cách kỳ lạ. Rất khó để nghĩ rằng The Eye được hình thành một cách tự nhiên, đúng không nào? Không dừng lại ở đó, nước bao quanh hòn đảo rất trong xanh và lạnh, trái ngược hoàn toàn với địa hình đầm lầy, cũng khiến nhiều người không ngừng thắc mắc. Còn theo những cảnh quay từ trên cao xuống hàng chục năm cho thấy, mỗi năm hòn đảo này lại nằm một vị trí khác nhau trong đầm lầy, nghĩa là nó có thể tự xoay. Chính vì quá nhiều bí ẩn chưa được giải thích, nhiều người cho rằng đảo con mắt là căn cứ bí mật của người ngoài hành tinh hay một thế lực siêu nhiên nào đó. Theo các bạn thì nguyên nhân do đâu? 1. Rừng cây hình đàn guitar. Nếu có dịp bay trên quần đảo Pampas của Argentina, bạn sẽ nhìn thấy một khu rừng hình cái đàn guitar khổng lồ nằm nổi bật giữa một vùng đất rộng lớn. Đây là sản phẩm của lão nông Pedro Martin Ureta trồng từ vài thập kỷ trước. Nếu nghe qua, nhiều người có thể biểu môi mà cho rằng người nông dân này thật rảnh việc, vì làm ra thứ mà không phải ai cũng được ngắm nhìn. Tuy nhiên, đó là tác phẩm minh chứng cho tình nghĩa phu thê giữa ông và người vợ đã qua đời. Khi mới 25 tuổi, vì căn bệnh nan y, bỏ lại ước mơ còn dang dở về một khu rừng hình cây đàn, loại nhạc cụ mà bà ấy yêu thích. Để hoàn thành tâm nguyện và tưởng nhớ người vợ đã mất, ông Ureta đã bắt tay thiết kế khu rừng ngay trên mảnh đất chính của gia đình mình. Ông đã trồng khoảng 7.000 cây bách và bạch đàn, xếp thành hình một chiếc đàn guitar khổng lồ. Cuối cùng, ông cũng đã hoàn thành tâm nguyện của vợ mình theo cách lãng mạn và tinh tế nhất. Ngày nay, khu rừng cây đàn guitar được biết đến như một biểu tượng vĩ đại của tình yêu. Nó hiển thị trên Google Earth, ngay cả NASA cũng đã ghi lại hình ảnh này trên vệ tinh Terra. Nơi đây, ngày nay vẫn là một trong những niềm tự hào và biểu tượng lãng mạn của đất nước Argentina. Điều điên rồ nào ở Argentina làm bạn ấn tượng nhất thì nhớ comment trong phần bình luận cho mọi người biết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.